Em xin chào quý thầy cô và các bạn. Em tên là Đỗ Phương Dung, học lớp 5.2. Sau đây em xin kể một câu chuyện mang tên Vị khách tốt bụng. Câu chuyện xin được phép bắt đầu. Một du khách nhìn thấy một bà cụ đang đứng bên bờ một dòng suối lênh láng nước sau một trận mưa lớn. Trông bà có vẻ rất lo lắng và bất đắc dĩ và phải băng qua nó. Người khách du lịch tiến lại gần và hỏi bà lão: "Bà ơi, bà có muốn con cõng bà vượt suối không ạ?" Bà lão rất ngạc nhiên và lẳng lặng gật đầu đồng ý. Anh cõng bà băng qua suối và anh dần đuối sức. Sau khi sang bờ bên kia, bà lão vội vội vàng vàng rời đi mà không nói một lời cảm ơn nào. Vị khách du lịch đang rã rời vì đuối sức kia có chút hối tiếc vì đã giúp đỡ bà lão ấy. Anh không cầu mong bà báo đáp, nhưng nghĩ rằng chí ít thì bà cũng nên nói với anh đôi lời bày tỏ sự cảm kích. Vài giờ sau, du khách này đi tới vùng núi. Đó là một hành trình đầy gian nan với anh. Chân của anh bị côn trùng cắn xương tấy. Lát sau, trên đường đi, có một thanh niên bắt kịp theo anh và nói: "Cảm ơn anh đã giúp bà tôi. Bà bảo anh sẽ cần những thứ này và muốn tôi mang chúng đến cho anh." Nói đoạn, cậu ấy lấy ra một ít thức ăn và thuốc men trong túi ra. Hơn nữa, anh còn dắt thêm một con lừa và giao nó cho du khách tốt bụng. Vị du khách không ngừng nói cảm ơn anh thanh niên. Sau đó, người thanh niên này nói tiếp: "Bà của tôi không nói được, cho nên bà muốn tôi thay mặt bà cảm ơn anh." Câu chuyện muốn nói lên lòng tốt của vị du khách. Khi cho đi sẽ luôn luôn được đền đáp xứng đáng, dù là sớm hay muộn. Biết ơn, trả ơn là điều cần thiết trong cuộc sống. Khi nhận được sự giúp đỡ của người khác, hãy biết nói lời cảm ơn vì họ đã giúp đỡ mình. Lòng biết ơn của bạn sẽ làm cho lòng tốt được nhân lên trong cuộc sống. Những người trao đi lòng tốt cũng cảm thấy xứng đáng hơn. Ta hãy học cách trao yêu thương đến mọi người, chăm sóc và giúp đỡ những người xung quanh nếu có thể, đặc biệt là người già, phụ nữ, trẻ em, người khuyết tật khi họ cảm thấy gặp khó khăn. Câu chuyện xin phép kết thúc. Cảm ơn quý thầy cô và các bạn đã lắng nghe.